Anh ơi, em có sữa rồi, con mình có sữa rồi. Có thật không? Đây này, trắng ơi là trắng. Công anh đấy. Anh cho em ăn bao nhiêu là móng giò lợn rồi nhỉ? Dễ đến 50 cái chứ. Có sữa rồi thì đừng có cáu bẩn, không thì tắt đấy. Em chả thèm. Đối với em bây giờ, con là nhất.